I think it's kind of normal today. It's not too sunny and not so cloudy. What is the temperature? Maybe like every other day, like median temperature about uh 28 Celsius degree, I guess. Mm. Is it cool at night when you are sleeping? No, it's also as hot at in as hot at the evening the morning. Mm. Mm. Is there a window in your room? Is there a window? Yes, I have a window and I open it for the whole day. Do you need to turn on the electric fan all night, or you will turn off the fan at the dawn? Bình minh. I try to turn off the fan at night to save some money, but I realize I cannot stand the feeling at night when it's too hot here, so I just keep it on. How much is your electricity bill every month? It's kind of affordable to me because I don't use a refrigerator and I also don't do not cook in my room. So every month it's only about more than 30,000 Việt Nam đồng. 30, under Yes. 50,000 BND. Uh, Under Yeah, 50, you can say that. it's too low. You know, when I lived in Ho Chi Minh City, my monthly electricity bill was about 200,000 Mm-hmm. BND. But 2 years Mm-hmm. ago, when I lived in Da Nang City, I rent an apartment. The apartment is installed an air conditioner it is equipped with air conditioner, and the electricity bill was about 300,000 BND during the cold weather, and about 1 until 2 million BND during the hot summer. No. Yeah, it's Mm-mm. really costly because the air conditioner was the second hand and it was too old. So Oh. it's used lot of energy. Mm-mm. Do you often like a news story when you surf the net? Yes, I do because I find the story on my Facebook kind of interesting, and I also somehow enjoy the content of it. Do you often read the post in Vietnamese or English? And what is it about? I written both. Like, I only care about the content of the post, not what kind of English the post in, and usually it's about um drama in movies or about celebrities. So surfing something on Facebook can help you improve and learn new knowledge. That would be useful for your future or just for fun and entertainment. Um, Mostly it's just for entertainment, but I also care a lot about the mm, the post about knowledge, especially about nature. Nature. Okay. Yes. Mm. So you just shared and like. Um, do you often leave a comment on the story? I just mostly like. I don't usually comment a lot because I don't feel necessary to let people know my opinions.
Okay. Are you afraid of having an argument with someone online who you don't know just because you had a different opinion with them and then they attract you, attack you? Usually I don't get into a fight online with someone, but if I do, I just simply ignore them because I feel like it's like time wasting and it is online platform and I don't care much about it. Okay. Mm. Do you often take a photograph of the scenes surrounding you on the way you go to school? So sorry, can you repeat? Do you often take a photograph of something on the way to go to school, for example, the people on the road or the beautiful scenery surrounding? Oh, yes, I do. I take picture of my daily life very often, and I just want to save the memory in my photo store. Hmm. So Mm-mm-mm. nowadays, everyone can be a journalist. Do you think so? Uh, I don't think so. I think that people can simply post something on Facebook and tell their opinions. Maybe they can write the post or something, but they cannot become the true journalist because I think the journalists need the maybe university degree or some kind of certificate to be a real journalist. Hmm. Journalist, a journalist. Oh, journalist. Journalists. So Journalist. we have the citizen journalists that are non-professional person. For example, one day you go on the street and you witnessed an incident on the street. So you pick up your phone and you make a video of that, and then you Mm. post on social media. It's one of the way to you want to report the news, share with the public. So you are a citizen journalist, not a professional journalist. Do you believe in the news provided by journalists or citizen journalists more? Of course, I would believe more in the post, which come from the real journalists because they usually work in some official media. So I trust them more. Okay, Uh, official. The second stress, official. Official. Mhm. So news outlets. Uh, how can the news outlet um, generate money? No. Do you think? Uh, uh, oh, can you repeat that? News outlets. So, for example, Mhm. in the past, they uh, published printed Uh, newspaper. uh, People bought that kind of newspaper, so the company can earn money. Whereas in oh, nowadays, people um, limit or they buy little or no newspaper to read because they can completely use their smartphone or other mobile devices to access the online news, so they wouldn't buy printed newspapers. Can mm. you think of, tell me, what do you think the way they can earn money in the modern society? I think that the only way they can earn money is um to sell their newspaper daily because usually the news on the newspaper is official and trustable. So people who are maybe the in the old generation, they will have some kind of reliable feelings for the news outlet, so they can just make money by that. If they run a website and post the news daily, can they earn money on the website? Uh, yes, they can still post on the website, but the newspaper it's a combination of
many kinds of news, and I think it's more convenient for them to read combinations of news on the newspaper. Mm. Mm. And I'm not sure whether or not it's true. I used to heard from some of my students. They said that when a company runs a website, um, as well as the guests can visit their website and read the news, anything on the website. And sometimes they can watch their advertisement. It's the way to have their company website maintain operation. Uh, Oh. okay. Mm-mm. So, how about the TV station? How can TV stations like VTV1 can earn money? Oh. Because they need money to maintain operation. They cannot uh, show for the public to follow the news, provide the news, and they don't get any money from the public. So they cannot uh, maintain the business. So how they can maintain the business? Which money they can earn from? Yes, I think that the best way they can earn money is from the people who want to appear on the news. Like, you can pay money to be on the news to tell the news outlet to write something about you, and you appear on their channel. And the second way is to add more advertisement about the products. Those company want to advertise on your channel, so that you can earn money. Yeah. Mm. Uh, Write a story and get the scoop. Damn. So, for example, can you give me example for this one? Mm. Break a story. If you break a story, it means you are the first person to witness the news and then you report that news to the public. So you break a story. Uh, Oh. do you Uh-uh. do you do you often act as a person who break a story, or you just the one who follow other people's news? Oh. I think that I'm the one who usually I follow others' opinion, because when I used to be the one who break the story before, and I feel like it's kind of stressful, because if there's something not true about the story, people will come at me, and they say something not good about me. So I just don't do that anymore. Mm, because you post a story, so if you don't verify the authentic nature, if you don't verify whether or not that news is true, so you will take the responsibility for your action, and it's Mm. really um, irritating. Sometimes it make you get into trouble. So we have the synonym, break a story, and get the scoop. Huh? Get the Oh. scoop. Okay. Mm. News agency organization gathers news and sells to other media outlets. Okay. Do you think a news agency can earn money nowadays? I mean in Vietnam, yeah, in Vietnam society, is it easier for them to earn money just by Uh, gathering the news and selling it to their uh, others? I just mean the news outlet, a news company. uh, I think that they are somehow can still earn some money when it's like news agency is a agency. It's more professional. It's like they are the real professional one who collect the news the fastest way. So they can earn money by sell it for the media outlets. I think Mm, it's how it works. Mm. mm.
If you work in that news agency and your responsibility is to gather the news daily, so do you think it's safe or it's dangerous? I think it's very dangerous if someone like try to collect the news because it's like leaking the secrets of the people who don't want to let their secret to be known, so they will do anything to keep that a secret. And if you're the person who wants to leak it out, then you will have to face some kind of dangers. Uh, if one day you ride on the road and you witness an important accident, so at that Mm. time you are an eyewitness, are you willing to report the details of the accident to their official, maybe police officer, or Mm. you will run away because you are afraid that you may get into trouble? Uh, I think that I will call the police right at that time because I feel like when I witnessed the accident, I'm also involved in it, so I will feel a little sorry if I just ignore it. And I do believe in karma, so I would do my best for helping. How can you prove that your words are true? Do you need any devices? Maybe I will at that time I will quickly take some photo to yeah, to keep it as my evidence in front of police, or maybe I just tell them the truth because I'm not really involved in it, so I think that the police will know it. Okay. Um, Mm, participatory journalism. Uh, Gì đây? participatory is the adjective of participate. Journalism, the noun of journalist. So it's the situation when the normal people they Oh, witness something and they create that news and they share the news on social media or anywhere else. So it's the participatory journalism. oh, Mm. page. So in Vietnam, do you think the government allows participatory journalism? Is it legal or illegal in Vietnam? It's the situation, the Mm, phenomenon. Cái gì vậy? Can you explain further about that? Okay. Now, if you are a citizen journalist, you Uh, are non-professional. You witness a story, an accident, and then you make a video, you take a picture, you mm, tell that story to other people. So you are the first one to know that, and you tell other people. You just tell the truth, and maybe you don't verify the news before you post it. You are a citizen journalist, and the situation you do that, the action, the behavior you do that is called participate participatory journalism. uh, Yeah, it's the situation, it's the behavior, the uh, action. So uh, Vietnam's government allows or doesn't allow participatory journalism in our country when someone report and share the news on social media. uh. I'm not really sure about that, but I think that the government, they will, they do not, they do not allow that, because when something really happened, I think that
it should be publicized by the government or the official media outlets, and maybe the government will do their best to circle the news. I think so. Yeah. If one day you are going on the street and someone approach you and ask you to conduct an interview, asking you your opinion about a certain field, are you willing to Mm. join the interview, or you will completely and quickly refuse the offer? Oh, I think that I will. If I was in the past, I would be very uh, willing to give them my opinions. But nowadays, where it's dangerous to me, so I would try to avoid the strangers, even though I really want to let them know my opinions. Become blurred, blurred. It's not Yeah. clear. It's not clear. Um, Mm, Not clear between the truth and something's not true. mm. What does it mean? Chắc là bị it's like lu mờ á. Luma, correct. Correct. Now, recently we followed lots of news on social media. For example, about the charity between Phạm Thoại and Lê Thị Hóa. And Oh. then I see it seems like the facts that news become blurred. Do you think so? Yes, I do think so because nowadays really it's many things of that happens continuously on the internet, and people just keep um like forget what just happened, and they care about the new ones. So the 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 the, the trustful of the story even cái gì ta? The à the Gosh, reliable of the cái gì ta, thôi nói chung là dừng cái chỗ ấy đi, dừng cái chỗ care about the new ủa nói ones. cái gì nói tiếng Việt à? Nói cái khúc đó là cái gì rồi đây? Ừ, ý là tính nói kiểu như có nhiều chuyện xảy ra rồi mọi người quan tâm tới cái mới, mấy cái cũ thì nó bị Luma. ừ đúng rồi, bị bloomer. Rồi cô định nói nào nữa? Định nói gì thôi á. Ủa là nói xong rồi mà. Ủa gì hả? Okay. Ờ. Bypasses. This means avoid something. Ừ. For example, social media bypasses the need for official approval. What does it mean? Oh, the need for future approval purposes. Official approval, it means Sự sự đồng thuận. sự À, chấp hay là thuận chính thức, sự phê duyệt chính thức. So ờ, this means, give me another example to explain this sentence. gì okay. It's like the social media. They like something happens on the social media. It's not reliable. I think so. Because it isn't approved. Yeah, No. approved or verified by the official Mm. organization. So people just post something on social media. Yeah, and they avoid. This means they don't get the approval from their official organization. Okay, Uh, so in this sentence, mean avoid, no, not use that one. How about the upshot? Upshot means the final result. oh, Final result. okay. Uh, okay. Do you often feel shocked when you know the upshot of something happening in your life?
I think that I it's like depends on what kind of things that it's happening because I usually care about the the processes that I'm working on, and in my plan I will always have some kind of result that I can have for it. So I usually don't get too shocked when I receive the results. Mm. So when you get mature, more and more mature, you learn how to accept something happened, even it's not good, right? Oh. This is very good. Now, grassroots dimension, involvement from ordinary people in an activity. Mm. So give me example. Ah, yes, I think that uh charity activities include many volunteers. Mm, Mm. This means, mm, for example, you launch a campaign and you and your friends or people in your neighborhood uh, launch a campaign or form a establish a charity organization to help other people. So at that time, the ordinary people can also join. no, Ordinary people, you don't need to be a special person, a famous person, a mm, powerful person. So you're just an ordinary person and you can join the campaign, the charity. mm, So your charity includes the grassroots dimension. no, Okay. okay. Doom space shuttle. Doom. Space shuttle. What does it mean in Vietnamese? The kind of airplane that can travel into Ah, the space. the space, and doom is mean expected to fail. To fail. Ah, Okay. Doom space shuttle is the bad result. Uh, mm, yeah. Supplementary. Supplementary is mean extra mm, information. For example, when you uh, try to do research with some classmates. You work in a group of 5 people. Uh, so if at that time you are a team leader, you need to distribute the task to different members equally. After if you do research, it means you need to collect opinions of the participants, provide their opinions, and then you collect and then you analyze to have the result mm, to draw a conclusion. mm. Do you think you just need to collect information on social media, on newspaper, or maybe any online sources, or you need the participants to provide their more supplement information? Uh, I mean, you will conduct the interview offline rather than ask for help from the people online. Oh. I think that the way, if I really need some kind of information, I would go and look for it online because it's more accessible and more easy and easier to find. And it's like the people around me, I do not know much. So and they also, I think that they cannot provide the information that I need. So looking for people online would be my choice. Mm. If you had the problem, you have a problem, maybe you have there's something you don't understand about uh, a lecture provided by a university teacher. So you will contact a teacher to ask her to provide more supplementary information, or you will ask your friend for help. Oh,
I think that I would ask my friends because it's easier to ask them than to ask a teacher. Even though even though the teachers they can give me a more correct answer, but I'd like to ask my friends and maybe search for it online. I want to solve it myself than ask for the teachers. Mm, yeah. Now, mistrust. For example, you have the good friend, but one day there's some misunderstanding between you. So it's your or the mistrust happens in your relationship. Do you try to make it clear about a certain problem with your friends, or you just gradually stay away from that friend and gradually your relationship will become blurred and disappear? How can you deal with the mistrust between you and your friend? Oh. I think that the first is to open my mouth first. I want to talk with them first to find out what is the problem, and then I will think of it myself to try to solve it because I really appreciate my friends. But if the result is not what I want, then I am ready to leave that person. Credentials. Credentials mean degrees, qualifications. No. Yeah, anything related to training, education, qualification, certificates. So, like the credentials of journalist, journalist. Uh, for example, you are maybe you are strange, a stranger on social media. You have the channel, you have the blog, maybe TikTok channel or YouTube channel, and you make some meaningful videos sharing knowledge in a modern society. Uh, so at that time, do you think you can perform your project well with credentials? Credentials, this means the certificates related to the thing that you are doing, or are you confident that without credentials, it means you lack credentials of that field, you still can perform well as you can you can do some research to collect information online. I mean, is it necessary for someone to do something just in case they need to have their credentials? Ah. I think that if you have a credential and you do something, of course, it would be more reliable and easy for people to trust you. But it's not completely necessary to have the credential to do something, because like spreading the information or teaching something, it is the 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 talent that you born with. So it's based on the reliable activities that you reliable possibility that you spread. It's not um, completely about the credentials. Mm. Hmm. Yeah, what I mean. Are you confident that one day you want to switch to the new field without related credentials? So you are confident to apply for that position without proper credentials, or you need to do the second degree to complete the basic requirements for the position. Oh, I think that if that day really happened, then maybe I would really
serious about getting a second certificate in that field because not only I want people to believe in my possibility, but I also want to convince myself that I'm a worthy person for that position. Mm. So you are a potential candidate for that position, even if they don't believe in your ability, not possibility. À, ability, Okay, ability. quên. Inclusive model. And this one is mean a system that includes everyone's participation. Okay. Now, if you do if you do research, you design a questionnaire. Okay, so you would design an inclusive model where everyone's in your university can join and participate to provide their opinions so that you can make your result uh, more profounding. This means comprehensive because you have the different perspectives on one issue, one problem, or you will limit the participants just to someone who have the uh, major knowledge in that field. Oh. Mm, I think that I'll go with the inclusive model because I really appreciate other opinions on my project because it just like helped me to be more committed and to perform my work better. So even though it's more easier to um, look for information from the ones that have knowledge in that major, but I would I would prefer to ask everyone about it. Yeah. Mm. So look at the IPA. How can you read this one? Ah, H H Germany hả? H Germany. Hegemony. Hegemony, not hitch. No. Hegemony because of the East Yeah. Air. Hegemony or hegemony. And Ah, so I go with the first one. It depends on you. So hegemony is the dominant influence. Dominant is mean very big, very large. oh Significant influence controlled by a group. So hegemony, uh, hegemony. What does it mean? And how can you translate into Vietnamese? I think it's ảnh hưởng to lớn. Mhm. So how can you translate this one? Ờ, cái gì truyền thông phương Tây has long held hegemony, có cái ảnh hưởng to lớn đến cái gì nhỉ, storytelling, cái việc mà lan truyền tin tức toàn cầu hả? Ok, và đã lâu, từ lâu À. rồi, từ lâu rồi. Okay. Sometimes I cannot ask you the question for speaking because usually we don't use this one. As Ừ. usual, it needs the special knowledge. So I just can give you the example and try to translate to check your understanding of the meaning. Ừ, ừ, ừ. Uh, democratic. Huh. Democratic. Is there when you say a society is democratic, for example, the UK, the USA, the USK government or uh, the society in that country is democratic, where people can freely express their idea. So what does it mean? Democratic. Ừ, maybe gì dân chủ hả? Yeah, that's right. Correct. Democratic. Democratic. So how about the now? Democratize. Station. Democratization. Again, one more time. Ờ, democratization. Mm. Ừ. Again, democratization.
The more democratization. democratization democratic. Democratic. So Donald Trump isn't in Democratic Party, right? He's Uh, the Communist Party. Yeah. Democratization is the process making something become uh, democratic. So I want you to translate this one into Vietnamese. à Mạng internet đã dẫn đến sự dân chủ của thông tin. Ủa, thông tin dân chủ hả? Dân Chứ là chủ hóa thông tin tức là sao? chắc là như Dân chủ kiểu hóa thông tin là sao? kiểu như những cái thông tin nó tới từ nhiều nguồn á, ai cũng có thể cho thông tin á. Okay. So do you think nowadays the situation that the internet has led to the democratization of information will have negative effects or positive effects um, on the society? I think it had more negative impact than positive impact because democratization of information is like everyone can give their opinions, everyone can post something, but it's not always official or it's not always true, so it's easier to lead to misinformation. Mm, I agree with you. Sometimes it can also cause the worry and confusion among the citizens. Oh. If they cannot distinguish which one is true or which one is wrong, they will share, and then it causes the chaos in the society, and that leads to the danger of the governments and their governmental system, and also their security of the society. Mm-hmm. Media futurist, the person who predicts the future. Oh. Mm-hmm. Okay. À, cái này hôm trước gửi file viết từ ra chưa nhỉ? Biết ơi, viết trong vở. Rồi sao có mấy từ hỏi không hiểu ta? Đâu hiểu mà kêu hiểu ít thôi. Okay. Thì biết thôi. Embrace the trend. What does it mean? It's like to follow a trend. For example. It's like there's a trend on the internet and like the trend, the makeup trend, and you follow that by Mm, uh, by makeup like mm, okay, correct. that. Mm. Liberating phenomenon. Frees people from limitation. Give them more control. Oh. Mm. Mm. So, social media is seen as a liberating phenomenon in modern journalism. Can you Mm. give me example? It's like when you use the internet for social media, you can express your feeling on in the post that you're uploading, and Okay. And uh, and it's not limited. Like you can say anything you want. okay. Mm. Manipulate people. This means you control other people. You tell them what to do, but Mm. it's not good. It's dishonesty. You manipulate someone. Tell Mm. me how can their companies manipulate their customer to buy their products? Oh man. Uh, yeah. Yes, I think that the maybe it's like the ability to manipulate someone is like a talent that you're born with. Like you have to be very good at telling story or convince people to
manipulate someone. And at university, it also had the major that teach you how to do it. So, do you believe in some reviewers who made their video and show you about their experience of the new products and they told you that the product works really well on them? Do you believe in them and are Ừ. you manipulated to buy the product just after watching their video? Oh, Yes or no, no? I don't really trust the no, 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 Mm, no, no. I mm, don't trust the reviewer, and I mm, prefer to read the feedbacks of real customers. mm. Okay. Mm. Sweeping generalization. We've been generalization. General cho nên mình có thể đọc là genre hoặc là general mình đọc nhanh tí ha. Generalization, Ờ, generalization, something Yep. that's too broad. You cannot, Theo we don't go into details, too to broad. Yeah. ờ, So all media is biased. Biased, what does it mean? không không biết, không biết. Thành kiến là sao ta? Thành kiến hả? À, thành kiến là sao? Thành kiến là kiểu như giống như mình có thành kiến với ai đó là mình kiểu mình không thích người đó á. À, và khi mình đưa ra cái gì đó mình cũng đưa cái thành kiến của mình vô nên cái quan điểm của mình nó là sao nhỉ? Kiểu thù địch hả, gây thù địch hả? Tức là mình đưa thành kiến của mình vô nhiều khi nó ảnh hưởng cái opinion của mình quá nên cái conclusion của mình nó đâu có đúng đâu. Nó mang tính cá nhân nhiều hơn. À, Ờ, biased. cũng gọi là khó đó. Ok. Sửa bài nhé. Ừ. Ủa bình thường sửa xong rồi làm sao học từ vựng? Hả? Là Học từ sao? vựng kiểu gì á? Bình thường học xong một unit rồi làm sao review từ vựng? Thì Hả? ý là Quăng nó kiểu như qua một bên thôi à, không có học à hay sao? có chứ keo, ý là Học kiểu gì lát làm nha. bài trước thì Ừ. ý là bây giờ mình làm bài trước rồi sau đó mình sẽ chép từ sau. Ờ, chừng nào mà mình kiểu như quên á thì mình lấy ra đọc lại, Đọc thôi à? À, thì chép rồi. các bạn kia bạn lấy mấy cái từ này nè xong bạn bảo GPT á lấy mấy cái từ đó viết cho bạn một đoạn văn bao gồm những cái từ đó mà nó có tính mạch lạc với nhau à mà theo Ghê một vậy. cách dễ hiểu nhất, xong rồi mình lấy cái đoạn đó mình có thể dịch sang tiếng Việt cũng được rồi mình đối chiếu và mình ngồi mình dịch lại cái đoạn đó, tức là mình cho nó vô nhiều ngữ cảnh mà miễn là mang nghĩa đó để nhiều khi mình cầm mình đọc xong mình cũng không nhớ lắm nè. Ồ. Rồi sửa bài ha. À, bài số 4, bài số 4 nè. Bài này yêu cầu nói cái tên, nói đoạn văn với lại cái nội dung của nó. Có một nè. Ok. One e. Ừ. One E in. á, e. Rồi thông tin Ừ. nào. uh, of Wikimedia là con y á, là nó có chữ media, rồi kiểu như ở dưới là nó list mấy cái advantages. Có Biết sẵn không? rồi nè. Ừ. Benefits Can bằng nghĩa me. với advantages ha. Ừ. Ý là nó có rồi thì quăng nó luôn. Ừ. Rồi ok. Có số 2 nè. The need for critical thinking. Câu 2 g. Ừ. Đó đấy. Ồ à,
cái gì chỗ the the public and then filter model necessitates all readers and viewers honing their critical faculties and verifying reports. Dịch nghĩa là gì nhỉ? Ờ, kiểu là cái module xuất bản rồi sau đó mới lọc thì cái sự kiểu như tư duy làm vô cái gì cho làm của người cho người đọc và người xem có thể sao? rèn luyện ha, rèn luyện À, tư duy đúng luyện. rồi, rèn Ờ, luyện cái tư duy phản biện của họ và xác minh thông tin bằng các ừ, phương tiện tự do trước khi họ chấp nhận và họ share. Rồi, đúng ừ. rồi. Câu số 3 nè. Thay đổi định nghĩa của từ journalist. Định nghĩa thay Ba đổi. a ba Rồi. 3A. Thông tin. là nó kêu là hồi xưa thì cần có bằng nhà báo hoặc là bằng tiếng Anh hoặc là để làm nhà báo, nhưng mà bây giờ thì dễ hơn là chỉ cần post something on the internet. Ừ. Ngày xưa là cần Ừ. có bằng cấp. Còn Ừ. ngày nay là cái ranh giới của người chuyên và không chuyên á, nó rất là mơ hồ. Ừ. Rồi, họ chỉ cần ok. Câu số 4 nè. Vai trò thay đổi của khán giả và truyền thông. Hình như là C. Ừ, correct. Thông tin là chỗ ờ, chỗ mà ờ, there has been a general shift away from a broadcast model in which view to broadcast to the many towards a more inclusive model in which the audience can play an active role. Dịch nghĩa là Là nó như kiểu có một cái module mà module broadcast, kiểu như một số người thì sẽ báo cho nhiều người nữa, nó theo một cái module exclusive mà khán giả sẽ đóng một vai trò chủ động hơn. ừ. Rồi. Từ cái broadcast nó biến thành, từ cái truyền thống là filter then publish thì nó biến thành publish rồi mới filter ha. Ừ, ừ, Rồi, thay đổi khán giả đóng vai trò chủ động. ừ. Câu số 5 case study, nghiên cứu nè. Ờ, cái đó là cái đoạn F. Rồi, thông tin nè. Thông tin là um, for example cho tới cái chỗ however what is interesting is that the event has now been studied in detail. Ừ. Và cái đoạn này nó nói về việc người dân làm nhà báo và họ họ đã báo à, chụp hình quay lại những kẻ bạo loạn cuộc Ờ, bạo loạn của năm 2011 ở London. Câu số ừ, 6 nè. Những gì người dân nhà báo không chuyên nghiệp nhà báo người dân có thể ừ. đóng góp. Ờ, Số 6 là B, Ừ. là cái chỗ ờ, nowadays with the growth in online versions of newspaper, the public can easily comment, point out errors, and share alternative viewpoints. Ok. Ừ. Tức là họ comment chỉ ra lỗi rồi Ừ. chia sẻ quan điểm. Ừ. Rồi, ok. Câu số 7 tất nhiên là đoạn D, thông Ừ. tin nè. Ờ, Response. Như kiểu ừ, nó có cái hàng đầu luôn, nó kêu thế những cái nhà xuất bản truyền thông phản ứng thế nào với sự thay đổi này. Thì ban đầu Ừ. ừ, Ừ. Sao nữa? ban đầu thì nó là cái thử thách với ảnh hưởng to lớn của họ, nhưng Ừ. mà chấp nhận cái điều đó.
Ok, tức là họ phải chấp nhận để không bị ấy hả, không bị loại ra khỏi thị trường á. đúng rồi. Họ không có sự lựa chọn nào mà chỉ có thể phải chấp nhận theo cái xu hướng này, nếu không thì họ sẽ bị bỏ lại phía sau. Rồi, Ừ. đúng. Số 5 nha. Và số 5 là tìm đáp án. Ừ. Câu A nè, cái gì mà nhà báo mang theo theo mà cách truyền thống nè, Cái camera. đúng không? Ừ. Và B, tên của một Korean news site. Là cái Oh My News. Ok. Hai, hai cái tờ báo nổi tiếng. Là cái CNN với lại The Times. Ok. Ừ. Năm mà một nửa tin tức sẽ được produce bởi amateurs. Ờ, năm 2021. Đó là cuộc bạo loạn đây nè. Từ khóa nè. Từ khóa là hot nè. Cái 50%. Ở đâu nè, nhiều quá, chóng mặt quá. Đoạn dế kêu đoạn dế. Không, không phải đoạn ấy đâu, đoạn rất Về đau. đang nói linh đình mà. Nó kêu À, đúng rồi, đúng rồi, đúng rồi. Trời, nhiều quá, chóng mặt quá. chóng mặt chóng mặt. À, đây đây, rồi ok. Tôi chóng mặt mà vừa đói bụng nữa. Mang gì kéo. Bốn, bạn no rồi, giờ đói lại. Đó là Rồi, ừ. 4 loại thử thách khi mà tham gia nè. à, cái đó là Còn Y uh, nè. đoạn educational, economic, social, với lại cultural Cultural barriers. barriers. Không có chữ barrier là sai. Ừ. Tại mấy cái kia là tính từ mà. Ừ. Barriers là cản. Ừ. Rồi, 2 loại tội phạm. Đó là rioters and looters. Ừ, Rata là gì nè? Bạo loạn. Cái bạo Mấy loạn, còn looters là kẻ cái gì vậy, kiểu cái loot giống như là mình lụm đồ á, loot là như kiểu cướp. Nó cướp bóc chứ nó làm gì. Nó cướp á. Nó tranh thủ cái bạo loạn đó, nó cướp bóc đó. Rồi, tiếp ừ, nè. cái Khán giả ờ, cần cái đó phải sharpen là uh, sharpen bằng nghĩa với từ nãy mới nói từ. honing. À, hôn hôn nha, hôn. Hôn là Hold rèn rũa á, rèn rũa kỹ năng nó hôn. Rồi, vậy đáp án là D. critical faculties. Faculty. Faculties. Faculties. Nó từ A cờ giờ là fact ha, faculties. Kỹ Faculty. năng kỹ năng biện luận tư duy phản biện thôi đó. Ừ. Tiếp bài như thế nào? Bài số Bài 7 bảy. nè. Ừ. Câu 1 là tại sao nhà bán sạn xu hướng mới. Chắc là yeah. Rồi, thật quá nè. Từ khó là and therefore a threat to this, hay là it was in a challenge to their hegemony chứ. Đặt từ bằng nghĩa coi, từ fear là bằng nghĩa từ. Từ Có thôi. ờ, Thách thức. từ challenge thôi à. Thách thức với tầm ảnh hưởng lớn của họ đó. Ừ. Rồi, câu số 2. Details. Ờ, chi tiết về tình hình bất ổn chính trị ở một thành phố là. Là cái F á. Ừ. Cái này mình mà đọc hiểu hết mình làm nhanh hả. Ừ, đúng rồi. Đầu F là London nè. London Riot nè. Riot là gì tao quên mất tiêu rồi. Bạo loạn. Bạo loạn rồi, ok. Câu số 3.
Câu số 3 Tại là sao giáo dục cần trong cái bối cảnh thay đổi truyền thông? cái đó là G á, Giờ, lý do tại sao? là nếu như mà không có tư duy phản biện thì dễ bị như kiểu tin vào những cái thông tin không chính thống á. Ok, thì nó mới nói là gì, những người dân mà có gì, Có giáo dục có giáo dục thì sẽ không không tin vào những gì đọc mà không hề. không hề chắc chắn. Question là câu hỏi, tức là họ không hề gì, Không hề kiểu chất vấn à. chất vấn. Họ sẽ, tức Ừ. là họ sẽ không tin vào những cái gì họ đọc mà không chất vấn, tức là họ chất vấn rồi họ mới tin. Mà chỗ Ồ. này nhắc tới educated là giáo dục. Câu số, Ừ. dịch câu số 4 à. Câu số 4 là journalist additional study rồi. Những cái nhà báo Dịch từ sao nào, dịch từ nào, dịch từ nào? dịch từ Subject trước chứ. uh, subjects. Và cái Chủ gì, đề. cái môn, à Gọi là môn hả? Search Google nó ghi chủ đề. chủ đề Ờ, à. nói nó chung ghi là nói chung là môn học đó. Môn học gì? môn học ờ, nhà báo truyền thông gì Truyền đó. thống. Truyền thống, về truyền thống thì học phải học ở đại học là đoạn, Đoạn A. đoạn A. Học cái gì đây? Học journalist hoặc là Đúng English. rồi, Journalism. bằng tiếng Anh hoặc là bằng journalism. Trực tiếp câu số 5. Câu chuyện của một cái thảm họa tàu vũ trụ bể, là là đoạn B á. Đúng rồi, Ừ. Space Shuttle. Câu 6. Câu 6 là Y luôn. Ừ. Dịch đấy. à những cái truyền thông mà có sự tham gia từ những người bình thường là có lợi cho những cái nhóm bất lợi, thì nó sẽ có cái Nhóm bất lợi là sao? là mấy cái chỗ mà Wikimedia á, có thể đưa tiếng nói cho những người mà không có tiếng nói, khi mà họ bị thiếu À, giáo dục, thiếu tiền, rồi mấy cái rào cản khác văn hóa đồ đó. ừ, ok. Tiếng nói cho những người mà không có, Ừ. không có quyền ha, những người mà không có quyền rồi. Bài số 11. Ủa, bài số 9 mà. Sorry, bài số 9. Ừ. Câu một là eyewitness. Never saw newsworthy events. Thông tin nè. Bài này nhiều quá, tức là nguyên một đống câu hỏi mới vô trong bài cái ngồi đổi màu màu xanh đó. Ừ. Hơi khó Rồi, là eyewitness. ờ, cái Đoạn. đoạn A hàng hai từ dưới lên. Rồi, đây nó nói nghĩa là gì? Vai trò của public. Ừ, cái người mà thấy một cái event mà đáng được lên báo á là Ừ, gì? rồi, bên báo là đúng không? Rồi eyewitness. Câu số 2, cái đối tượng của câu chuyện. Cái này dịch Ừ, là đối tượng hay hay là để coi. Cái chủ có đề, cái chủ đề ha. Chủ ờ, đề của câu chuyện như là một ví dụ về nhà báo không chuyên đã đã đăng lên trước khi mà nó được đăng bởi cái tờ báo chính thống. chủ đề hả? Thì chắc là cái Doom Space Shuttle rồi. Đúng rồi,
Space Shuttle Columbia nhé. Mình chọn từ này. Doom Ồ. là nó miêu tả cái opinion kiểu là thảm họa vô Ờ. đó, thì cái đây là cái tên của mình tính từ, rồi nó cho mình có ba từ thôi đúng không? Rồi Ờ. Space Shuttle Columbia, Space Ok. Shuttle Columbia. Câu số 3, nhóm người nào có kênh truyền thông mà họ bắt đầu thuê nhân viên, À, là cái nhóm sorry, thuê nhân viên từ chứ, cái công ty đó thuê nhân ờ, viên từ nhóm người. Ừ. ờ, ừ, ừ. Là nhóm Amateur News Bloggers, đoạn À, C á, hàng thứ 5 đúng từ rồi, dưới lên. đúng rồi. Mainstream media bằng nghĩa với media establishment ha, thuê là recruits. Rồi Brown nè, đáp án là À, news là cái bloggers. mainstream media ha. Đúng rồi. Thì đáp án là news bloggers. Ờ. Mainstream media là công ty đó, media establishment công ty chính thống á. Ừ, ừ, Câu số 4, dịch câu hỏi này. ừ, ừ. Ờ, những cái mà kênh truyền thông chính thống thì ừ, cái gì vậy? Thì cái nhận thấy Vai cái trò vai của trò họ. truyền thống của họ, Đúng rồi, đúng rồi. ừ, trong cái việc xuất bản tin tức như thế nào, Ừ. À, thì nó sẽ là gatekeep. gatekeepers, Ừ, gatekeepers, cái người giữ cổng á, nó muốn cho thông tin nào ra thì ừ, nó ra. Gatekeepers. Rồi, bài 11. ừ. Đang thắc mắc là tại sao nó À, ra câu 789 nè. Thì trong khi đó nó có một 2 3 4, sao tự nhiên nó ra 789? 789 này là của cái bài thứ bảy hả ta? 6 nè, không ra 789. Nói chung là mình không hiểu. Tự nhiên nó đến số 7. Rồi, dịch câu hỏi ra. cái giới nhà báo nghiệp dư thì bị cáo cáo buộc là Ừ. gây ra cái nguy cơ Nguy gì, cơ, đúng rồi. thì nó sẽ là câu A. Fake news, đúng. Nằm ở đâu? Ờ, hình như cái chỗ ờ, câu câu gì trời. Tiếc rồi, bữa làm xong rồi chứ. À, Không gạch, làm xong quên gạch mất tiêu. À đây đây, đồng ép. ủa ép rồi hả? Đọc vì nhớ ý à chứ không nhớ chỗ nào. Thì đó, đây, từ khóa là participatory, participatory journalism. Là nó nói với amateur đó là không chuyên á. Ừ. Đó. Rồi risk thì sao? Risk Rồi cả crisis. nó đi. Ừ. Critics, critics là chỉ trích rồi. Ừ. Ừ. Có những người chỉ trích là accused đó. Ừ. Rồi đưa thông tin là fake news, thông tin không đúng. Câu Ừ. số 8, những nhà báo À, đó không chuyên đã giúp cảnh sát cái gì? cái A, playing positive role, là ở Đóng vai hàng thứ trò năm. quan, ủa đóng vai trò cực là đóng cái gì? Ừ, ý là cái câu đó là nó có ý B ý C luôn. Thì cái nào nó cụ thể hơn chứ, nó cũng có alert mà, đúng không? Nó không có Đâu rồi, identify, nó cũng có play nhưng ở mà nhưng mà nó giúp ai mới được á? Câu hỏi nó hỏi giúp ai? nó giúp Nó cảnh nói sát. là đóng vai trò quan trọng nè, cảnh báo với chính quyền nè, còn cảnh sát đâu? Đây, nằm ở đây nè. Thấy không, bị gài chưa? Chọn câu. B. Câu B, police chứ không phải là authorities. Tại mình nghĩ là Ừ. cảnh sát là chính quyền. Ví dụ cái người làm trong cái cơ quan đó, ví dụ ủy ban nhân dân chẳng hạn, họ đâu phải cảnh sát đâu. Ừ. Câu chính nè, new model. Câu B, published and filter. Ừ.
Nằm ở đâu nãy mới thấy quên mất tiêu rồi. Đoạn xe, đoạn xe hàng cuối. Ừ, ừ. Bị thay thế bởi publish, then filter, Ừ. publish, then filter. Bài số 12. Cái bài này nó đâu có khó bằng cái bài hôm trước đâu. Dĩ Cái bài hào. chủ đề, ủa, cái chủ đề hôm trước là bài số 6 là về công nghệ, đọc có hiểu đâu. Tôi đọc mà tôi choáng luôn á. Cái gì mà máy móc á, Ờ, chú cái gì hội công nghệ gì ha. cái gì mà máy móc rồi nhạc thì tá lá lum lum đọc không? Gì VR rồi TUV rồi tùm lum hết, đọc không hiểu. Đọc tiếng Ừ, Việt cũng không hiểu nữa. bạn nghe Đấy, hả? không bài đọc với chứ. Kiểu mình thi hên xui á, mình thi mình gặp trúng cái chủ đề mà mình không biết là mình khóc thôi. Nhanh lên, nhanh lên. Câu 11, câu một bài 12. Dịch nghĩa rồi. Cái cái trang mà Trang. nổi tiếng nào được ờ, ghi trong cái đoạn đó, cái gì ghi trong bài. Ờ, hình như nó là cái Independent Media Center. Có từ opening nữa nè. Trời, con này sướng nha, có sẵn luôn nè. Ừ. Rồi, Independent Media Center hay còn gọi là Indie Media. Nồng. Chọn một trong hai. Ừ. Câu số 2. Quy Ờ, trình thay đổi truyền thông gần đây đang trải qua. Cái quy trình thay đổi nào mà nó thách thức vai trò truyền thống của các tờ báo? ờ, chắc là Public Stand Filter luôn á. Nằm ở đâu? Ờ, như đoạn C luôn hả? Cái đoạn C nha. Để coi. Từ khóa là challenges, thách thức đúng không? Vai trò truyền thống. Từ thách thức à? Nó thức thì ở dưới đoạn D lại. Để tiếp Em à. Để đọc không dòng thấy từ. đó. Có, mình có đọc này. Chẳng qua là làm xong choáng quá là quên đặt lại tin. Ừ. Còn D. D. Ừ. Cái từ mà thách thức cái vai trò truyền thống á là bằng nghĩa với từ đưa ra nè, sự mối đe dọa nè. Ừ. À, cái quy trình đó là quy trình dân chủ hóa thông tin, nhưng mà Ừ. nó cho biết mấy từ đó, nó cho biết mấy từ, Đó, ba từ. Vậy thì bỏ chữ học, bỏ chữ đờ á. Ha, được luôn không? được. Đáp án nó có ghi mọi từ đâu, mọi từ sao mà kịp, giống như camera chẳng hạn, mình chỉ điền chữ camera thôi. Dĩ hào ghi luôn. Democra- democratization, democratization of media. Chứ nếu không bỏ không lẽ đưa chữ đời này vô nữa đâu có được. Dân chủ hóa phương tiện truyền thông. Phải vậy. Câu số 3 dịch nghĩa rồi. Ờ, cái ảnh hưởng tích cực nào đến lên xã hội mà đâu slide. Lên toàn xã hội mà cái ờ, truyền thông dân cư có thể gây ra. Truyền thông không? Em mà chờ tiếng Việt gọi là gì? Nghiệp dư. Nghiệp dư, nghiệp dư. Ừ. À, là cái reduce inequality. Đúng rồi. Đâu nhỉ? Nhớ nằm đây. Hàng cuối đoạn E, hàng cuối đoạn E. Đúng rồi. Ok. Giảm sự quên tiếng Việt rồi. Bất Bất gì đó. Bất bình đẳng ha. Ok. ừ.
Có nhiều đấy. Có nhiều vậy? Ba mươi Nhiều. bốn. Ờ, Trời, ba mươi câu bốn nè. câu một B. Cái gì, các nhà báo nghiệp dư có thể thiếu sự Không có chuyên, bằng, không có bằng cấp. Không có à, bằng cấp. thiếu bằng cấp của mấy cái người chuyên nghiệp, thì nó sẽ là cái ý B. Nhưng mà bây giờ họ có thể cung cấp thông tin bổ sung để cảnh báo mọi người. Khoan, từ từ, Ừ. tìm lại cái bài đó. Thiếu. Cái bài này bữa mình chắc ta làm xong quá rồi trời. Ừ. Ừ. Hồi nãy chọn câu mấy, một gì? Một B. Một B là họ có thể cung cấp thêm thông tin để thay thế nhận thức của người khác hả? Có quyền lợi luôn hả? Ủa dạ, không có à? Được, được, được. Vậy chắc là but this is, ôi không, cái đó ấy rồi. Đúng rồi đó. Tức là ngày xưa mà không có bằng cấp thì sao? Thì không là Thì không được. Nhưng mà ngày nay thì được hả? thì được đăng nè. Thì nó ghi là the less of a disadvantage, tức là nó ít bất lợi hơn ngày xưa. Ngày xưa là không được, còn ngày nay là không có bằng cũng được. Nó không có bị gây khó khăn như hồi trước. Sửa nhanh nha. Sửa nhanh bài Ừ. này đi. Câu số Ừ. 2 nè. Câu số 2 là E. Câu E đúng rồi. Những người mà Ờ, chỉnh biên hả? tập, biên À tập, bi. biên tập báo là những người giữ cái nguồn thông tin đó. Beekeepers, người giữ cổng nha. Ừ. Còn E là Nhưng mà họ cần phải chấp nhận cái tình huống đang thay đổi. thời thế đã thay đổi rồi. Số 3 nè. Số 3 là subject of a new story. Ờ, B hả? B đúng rồi, tức là bất kỳ ai cũng có thể, cũng có thể gì? Cũng có thể là chủ đề của một cái câu chuyện tin tức hả? Đúng rồi, Là đối tượng, là đối tượng. đúng rồi, tức À, là họ bị quay lên á. ừ, ừ. Nhưng mà bây giờ thì họ Có thể cung cấp thông tin để mà thay đổi góc nhìn của mọi người. ừ, ok. Cái bài kia đã hôm sau sửa nha. hồi trưa Ok. hồi trưa hồi trưa trời nóng mà nhà bên cạnh nó hát karaoke cả buổi trưa không ngủ được, nhức đầu luôn. Trời ơi, Xui keo. combo. Công nhận người ở quê mình kiểu mất ý thức hả? Trưa Ở đây cũng nắng vậy mà. mà. Trưa nay cũng hát karaoke nè. Hát Sao nhà từ hát. nước, trời, ví dụ như ngày lễ thì cho hát cũng được, còn ngày bình thường người ta mà trời ơi, hát nhức cái đầu. Hát hát trong nhà thôi, hát đóng cửa lại, hát gì đâu mà đóng cửa trong nhà mình rồi mà nó ầm ầm mà nhức cái đầu luôn mà hát gì đâu. Cái bài này bữa sau sửa đi nha. Ừ. Ok, Vậy là ok. mình nghe nè. Cái này vô nghịch 7 rồi, tuần sau học vô nghịch 8 xong rồi qua chuyển qua học tiếp. Ủa là Ờ, hết cuốn này, có ít cuốn nào đúng không? có, nhưng mà không cần phải em viết, là nhìn đề viết thôi. Ê, đúng Ủa rồi, bữa tôi hỏi nhỏ kia, nó hỏi đánh máy bằng mấy tay, nó nói đánh bằng 10 ngón. chứ sao má, giờ Trời này ơi, hàng chi hôm bữa ngồi đánh 30 phút chưa xong cái đề. Rồi, lị nghi stress. keo à. Giờ là giữa à. Rồi sao ở trong, thi trời, ở khổ trong đó ghê. nó kêu Hả? xài phím cơ á. Nó kêu xài Phím cái này. cơ là phím cơ là phím mà mấy đứa nhỏ hay chơi game á hả? Không biết nhưng mà nghe nói vậy, nghe nói trong phòng là xài cái bàn phím đó á. Phím cơ là phím nào trời? Cái phím nó không phải bàn phím của, cái phím mà giống phím của máy tính bàn á không? Nghe nói vậy ai biết đâu, nó kêu có mấy đứa kêu vô bấm phím hơi lạ.
Phím cơ thi IELTS hả? À phím này á ha. Đây nè. Nè, nhắc vô coi thử. Tại vì nó là máy tính bàn mà nó đâu phải là kìa kìa phím IELTS. Phải Ừ không? đó, nó á, là Đây, nó đây đó. ha, đây nè, đây nè, đúng không? Vậy Nó là á phải là mua cái này về gõ. Trời ơi trời. ừ, nó kêu kìa. Nhưng mà phải luyện 4 10 ngón tay đã. Trời. Đây nè Liệt ha. á, mà còn hai ngón trời quế ị. Ê là nó gõ cái này nè, hèn chi nó phải mua thêm cái này nè. Đúng rồi, phải có cái đó á, cũng mấy trăm. Ý là cũng không đắt lắm nhưng mà kiểu mà bắt công nghệ. Ê nhưng mà bữa nay sao thấy mấy đứa dân IT á, nó gõ 4 5 10 ngón hay nha. Nó luyện lâu à, nó luyện hồi nó ghi cô là nó luyện mấy cái đó mà, ghi code rồi đó. Rồi làm bài nha, ghi chú là đánh dấu vô nè, bài năm trang năm, tức là cứ thấy cái track chỗ nào rồi quăng cái bài đó vô, ví dụ như 57 là của bài 4 nè, Ừ. 58 59 rồi 60 nè, Wow. 61 62 rồi hết, hết rồi đó. Ok. À, về nhà, về nhà đọc đề trước rồi mới nghe nhá, đọc đề trước dịch từ hết rồi mới nghe. Dạ ok ok. Rồi ca nghỉ. Ok bạn già. Bye bye. See you. Ok.